Xin kính chào quý vị. Nửa đầu năm 2024, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt 4,4 tỷ đô la, tăng gần 6% so với cùng kỳ năm 2023. Trong đó, riêng xuất khẩu tôm đạt 1,64 tỷ đô la, cá tra đạt 918 triệu đô la, cá ngừ đạt 471 triệu đô la, mực bạch tuộc đạt 289 triệu đô la, các loại cá khác đạt 865 triệu đô la. Đa số các sản phẩm chính có kim ngạch xuất khẩu tăng so với cùng kỳ năm ngoái. Tôm và cá tra tăng nhẹ 6% và 5%. Xuất khẩu cua ghẹ tăng mạnh nhất 75%, cá ngừ tăng 23%. Trong khi đó, xuất khẩu mực bạch tuộc giảm nhẹ 1% và các loài cá khác giảm gần 6%. Những tín hiệu tích cực cho ngành tôm dường như đang tập trung nhiều hơn ở mặt hàng tôm hùm, với doanh số xuất khẩu tăng vọt từ 46,6 triệu đô la nửa đầu năm 2023 lên 126,7 triệu đô la trong nửa đầu năm nay, tăng 171%. Trong đó, 98% doanh số là từ sản phẩm tôm hùm đá sống hay còn gọi là tôm hùm xanh và thị trường trụ cột là Trung Quốc. Xuất khẩu cua ghẹ nửa đầu năm nay bứt phá mạnh nhất trong các mặt hàng chính, tăng 75% đạt 125 triệu đô la. Trong đó, xuất khẩu cua tăng gần gấp đôi đạt gần 93 triệu đô la, xuất khẩu ghẹ tăng 33% đạt hơn 31 triệu đô la. Riêng sản phẩm cua sống xuất khẩu mang về doanh số 54 triệu đô la, tăng gấp gần 8 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Trung Quốc cũng là thị trường tiêu thụ chính đối với sản phẩm cua sống xuất khẩu của Việt Nam. Trong bức tranh chung xuất khẩu thủy sản sang thị trường Trung Quốc trong nửa đầu năm nay, thì các mặt hàng tươi sống là điểm nhấn, góp phần đáng kể cho doanh số xuất khẩu thủy sản sang thị trường này. Theo đó, 6 tháng đầu năm nay, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Trung Quốc đạt gần 690 triệu đô la, tăng 8,4%. Trong đó, cá tra vẫn chiếm tỷ trọng lớn nhất, chiếm 35% với hơn 243 triệu đô la, giảm 7,4% so với cùng kỳ năm 2023. Mặt hàng xuất khẩu lớn thứ hai sang thị trường Trung Quốc trong nửa đầu năm nay là tôm hùm với gần 122 triệu đô la, tăng 174% và chiếm gần 18% giá trị xuất khẩu thủy sản sang thị trường Trung Quốc. Xuất khẩu tôm thẻ chân trắng sang Trung Quốc cũng giảm 10%, chỉ đạt 117 triệu đô la. Xuất khẩu tôm sú giảm gần 30%, đạt 38,5 triệu đô la. Ngoài tôm và cá tra thì có nhiều loài cá biển xuất khẩu sang Trung Quốc cũng bị sụt giảm kim ngạch trong 6 tháng đầu năm nay. Trong khi đó, nằm trong top 4 mặt hàng có giá trị xuất khẩu cao nhất sang Trung Quốc, thì xuất khẩu cua sống sang thị trường này tăng gấp 12 lần, đạt 49 triệu đô la. Các cái sản phẩm xuất khẩu dạng đông lạnh sang thị trường Trung Quốc trong nửa đầu năm nay hầu như là bị giảm so với lại cùng kỳ năm ngoái do giá giảm. Trong khi đó, các cái mặt hàng thủy sản sống thì có dư địa tốt hơn. Ngoài tôm hùm, cua sống còn có nghêu sống, chủ yếu là nghêu lụa, nghêu hoa, ốc hương sống có doanh số xuất khẩu tăng mạnh, tăng lần lượt 280% và 282% so với cùng kỳ năm 2023. Thị trường tôm đông lạnh của Trung Quốc đang bị trong tình trạng cung vượt cầu vì sản phẩm của Ecuador đang tràn ngập thị trường và thu hoạch tại các trại nuôi của Trung Quốc cũng đạt mức cao. Trong nửa đầu năm nay, Trung Quốc nhập khẩu 436.000 tấn tôm, thì riêng tôm có xuất xứ từ Ecuador đã chiếm 330.000 tấn, chiếm 75%. Trong khi đó, dự đoán nhu cầu cá hồi và tôm hùm của Trung Quốc sẽ tiếp tục tăng. Là quốc gia dẫn đầu toàn cầu về tiêu thụ hải sản, người tiêu dùng Trung Quốc ngày càng thích các cái sản phẩm hải sản chất lượng cao và có giá trị gia tăng. Đã có cái sự chuyển dịch từ việc mua hải sản tươi sống tại các chợ truyền thống sang mua hải sản tươi sống thông qua các cái kênh thương mại điện tử. Trong đó, tôm là mặt hàng hải sản được người tiêu dùng Trung Quốc mua trực tuyến phổ biến nhất. Mặc dù là tình hình đã được cải thiện dần dần, lạm phát và tồn kho đều đã giảm, nhưng mà hệ lụy vẫn tác động đến cái nhu cầu nhập khẩu thủy sản tại các cái thị trường lớn. Xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang các thị trường chính bị áp lực cạnh tranh về giá với lại các nước cung cấp khác, nên giá xuất khẩu trung bình các cái sản phẩm chủ lực như là tôm, cá tra vẫn ở mức thấp so với năm 2023 và so cả với những năm trước. Do vậy, tổng xuất khẩu thủy sản trong 6 tháng đầu năm nay đang phục hồi nhưng chỉ bứt phá mạnh vào tháng 1 với cái mức tăng 64,5%. Các tháng còn lại là xuất khẩu đều tăng ở mức khiêm tốn. Dự báo nửa cuối năm nay xuất khẩu thủy sản của Việt Nam có thể là quay về quỹ đạo thông thường như là trước giai đoạn Covid-19. Xuất khẩu sẽ tăng so với nửa đầu năm, trong đó là quý 3 đơn hàng sẽ tăng cao để phục vụ cho dịp lễ Tết cuối năm tại các cái thị trường. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Hẹn gặp lại quý vị.